Khiêng mấy cái dương lên xe đi. Rõ. Giám đốc, mời quay về. Được, đi thong thả. Phim được dịch thuyết minh và lời Tránh ra. tại eFilm TV. Mau lùi xe. Dạ vâng chủ tịch. Đuổi theo chiếc xe phía trước. Thầy, là Tam Hiệp. Cô nhìn rõ chứ? Chắc chắn là hắn. Sao lại có nhiều ngựa như vậy? Thầy quên rồi sao? Trước đây Tam Hiệp là người nuôi ngựa. Vậy sao? Lùi xe lại. Mở cửa ra cho tôi. Anh ơi, không có gì cả. Gì cơ? Sao lại không có gì cả? Không phải chứ? Rút lui.
Đừng như vậy, chúng ta phải tìm tiếp. Bảo cậu rút thì cứ rút đi. Sao nói nhiều thế hả? Lên ngựa đi thôi. Anh Lâm Đức. Ngọc Ánh. Ông nó ơi, thế nào rồi? Vẫn còn nguyên vẹn. Để tôi xem nào. Ông sao rồi? Tôi không sao. Dỡ hàng. Dỡ hàng xuống. Anh Hiệp, các anh em đã đến rồi. Các anh em, xông lên. Tiến lên. Trương Lâm Đức, nghe cho kỹ đây. Hãy ngoan ngoãn, giao bảo vật mà anh cướp được ra cho tôi. Tôi sẽ tha mạng cho anh. Ông nó ơi, bọn chúng đến thật rồi. Nếu không thì tôi sẽ khiến cho anh không còn chỗ chôn thây. Trương Lâm Đức, để tôi nói cho anh biết, anh Hiệp đã giữ thể diện cho anh đừng có không biết xấu hổ. Mau ra đây đi, nếu không tôi sẽ nổ súng đó. Lên cho tôi. Đi thôi. Làm giật cả mình. Đám thổ phỉ này. Vẫn không trúng. Có chuyện gì vậy anh Lâm Đức? Anh đã từng hẹn trước với sư phụ, bất cứ khi nào gặp tình huống khẩn cấp thì sẽ để lại thư cho nhau. Đi thôi. Anh Hiệp, mau chạy đi. Báo cáo, bên kia có một chiếc xe. Ở đâu? Ở trong rừng.
Tin được dịch. Ngọc thuyết Ánh, minh em ngồi vững nha. Trên TV. Bám chắc vào nhé. Đi đường tắt chặn họ lại. Không được làm thiếu phu nhân bị thương. Quay lại đây. Đừng bắn, bắt sống cho tôi. Xuống xe vào rừng. Đi. Nhanh lên. Chạy nhanh lên. Em ổn chứ? Em ổn. Đi thôi, mau lên. Nghe này, tối đa 5 phút. Nếu bị tuần tra nhìn thấy, mấy người chúng tôi không gánh nổi đâu đó. Tôi biết rồi, nhanh lên đó, mong anh giúp đỡ cho. Cảm ơn. Moliko, cô vất vả rồi. Thầy ơi, em thật sự không ngờ rằng thầy sẽ tới thăm em. Cô nghe đây. Cô hiểu chưa? Em hiểu rồi. Yên tâm đi. Được rồi.
Sao rồi, Phan An? Con ổn? Không vào chỗ hiểm? Chắc tôi là nhà thơ đầu tiên bị trúng đạn nhỉ? Tiệm Sơn Hóa. Mau đi nói với anh Hiệp, chỉ có một mình Trương Lâm Đức thôi. Không cần căng thẳng, tôi chỉ muốn cứu vợ mình thôi. Dẫn tôi đi gặp Tam Hiệp, bớt nói nhảm lại, lên xe. Anh Hiệp, Trương Lâm Đức tới rồi. Đến một mình hay sao? Vâng, chỉ có mình hắn thôi. Được. Kiểm tra thật kỹ cho tôi, thuyết minh và lồng đặc ghép biệt tại là trong cốp phim xe. TV. Dạ. Xuống xe. Đứng lại cho tôi. Tôi bảo là đứng lại. Có thấy con dao trong tay tôi? Chỉ cần tôi chọc vào mông ngựa, Hàng Ngọc Ánh và Lan Ngọc đều sẽ bị treo lên. Đến lúc đó đừng trách tôi không báo anh trước. Anh Hiệp, anh đúng là đỉnh thật đấy. Đúng là núi này cao còn có núi khác cao hơn. Tôi cũng không nói mấy lời thừa thãi với anh nữa. Toàn người quen cũ với nhau cả. Mau lên, nhanh gọn lẹ. Giao bản đồ đã được giải mã ra đây cho tôi. Qua đó. Anh Hiệp, anh ta mang theo súng. Cậu ra xe mà xem. Xem thử là biết cây súng này không phải của tôi. Đi.
Anh Hiệp, 4 người bọn họ. Cái gì mà 4 người? Không vội, cứ từ từ nói. 4 người bọn họ đều đang co giật, sủi bọt mép, miệng há hốc, không nói được lời nào. Trương Lâm Đức, anh nghe cho rõ đây. Nhân lúc tôi còn chưa nổ súng thuyết minh và lồng tiếng thì ngoan ngoãn giao tấm bản đồ ra đây. Tên nào dám cản trở kế hoạch giành bảo vật của tôi sẽ xé tên đó ra làm trăm mảnh. Đây, cậu qua đây, tôi đích thân đưa cho cậu. Anh Hiệp, để em. Anh tưởng tôi ngu sao? Đến cả một tên lợi hại như Sacho còn chẳng phải là đối thủ của anh, tôi dám lại gần anh sao? Vậy để tôi qua đấy. Anh đứng lại cho tôi. Mấy người các cậu, lấy bản đồ qua đây cho tôi. Qua đó lấy đi. Thả tôi ra. Thả tôi ra. Ngọc Ánh. thuyết minh và lồng tiếng tại Ngọc Ánh. Ngọc Ánh.
Chôn anh ta cho tôi. Dạ. Anh Hiệp. Khu mộ của Trương gia có người canh gác. Là những ai? Cái bà già đến thôn chúng ta ấy. Còn mấy người nữa tôi không biết. Anh Hiệp, ngựa này cũng được đấy, nhưng mà cưỡi nhanh quá, đa số theo không có kịp. Anh quay lại nhìn đi, thiếu phu nhân suýt thì ngã xuống đất rồi. Bên kia có đám người của Trương Lâm Đức, chắc chắn đầy đủ luôn, không hỏi cũng biết. Anh, hay là hôm nay mình rút trước đi. Mình chọn một ngày lành tháng tốt, thần không biết quỷ không hay, hốt bảo vật về tay. Bây giờ mình chưa có chuẩn bị gì cả, hành động kiểu gì được, bao nhiêu anh em đang ở đây, cậu sợ cái gì? Anh Hiệp, anh nhìn thử đi. Mình nhiều anh em thật, nhưng toàn là dân tứ chi phát triển thôi. Mấy việc cần sự cẩn thận, như bê vác đồ ngọc, lỡ họ làm rơi vỡ thì tính sao? Thì nhẹ tay nhẹ chân là được rồi. Anh bảo một đám cướp, nhẹ tay nhẹ chân. Thôi để em bảo họ mang vác cẩn thận. Còn một vấn đề nữa, đó là lấy ra rồi thì để ở đâu, cũng đâu thể để ngoài đường được. Hôm nay lúc ra đường em đã bói một quẻ. Nếu như hôm nay trời nắng thì là điểm lành, nhưng nếu mưa như chút nước, mây đen mù mịt thì chắc chắn là điểm xấu. Anh nhìn trời bên đó lúc tôi tới đây đi, mây đã kéo tới rồi kia. Không may đâu, mình rút trước đi. Rút. Tuân lệnh. Bảo các anh em rút thôi. Phim được dịch Thiếu phu nhân và lồng tiếng tại eFilm TV. Thiếu gia ơi! Thiếu gia ơi! Thiếu gia! Thiếu gia, anh tỉnh lại rồi. Thiếu gia, anh vẫn còn sống, tốt quá. Tại sao cô lại mặc đồ của Ngọc Ánh? Là Tam Hiệp bắt tôi và tiểu thư đổi đó. Mau! Cô mau giúp tôi. Thiếu gia! Ngọc Ánh! Đi thôi, mau! Thiếu gia, mình đi. Thiếu gia! Thiếu gia! Thiếu gia ơi, anh tỉnh dậy đi. Thiếu gia ơi!
Thiếu gia. Thiếu gia. Thiếu gia. Đến khu mộ. Vâng. Đến khu mộ. Vâng, đến khu mộ. Mau đến khu mộ. Mau lên. Thiếu gia, giờ mình đi đây. Nào, ngồi xuống đây. Anh Lâm Đức đâu rồi? Anh Lâm Đức thế nào rồi? Thiếu phu nhân, sao ánh mắt của chị đáng sợ thế? Anh ấy đã bị các người chôn sống rồi đúng không? Không có biết. Các người có còn nhân tính không? Người đang sống sờ sờ, sao có thể chôn sống được chứ? Không biết mà. Đi, tìm Tam Hiệp qua đây cho tôi. Vào đi. Anh Hiệp. Thiếu phu nhân bảo anh qua đó một chuyến. Có chuyện gì? Thì việc chôn sống Trương Lâm Đức đó. Tôi không đi. Anh, giờ không phải lúc để anh dỗi đâu. Anh nghĩ thử xem. Bây giờ là lúc thiếu phu nhân đang yếu lòng nhất, là lúc cần có người bên cạnh nhất. Nên bây giờ anh mà qua đấy, chìa bờ vai rộng của anh ra, cho người ta dựa dẫm, thì người ta lại không dựa vào chắc. Bớt nói nhảm đi. Đi theo ngần ấy năm rồi, tính cách tiểu thư như thế nào, tôi không biết chắc. Đương nhiên là đang cần tôi rồi. Sư phụ, thiếu gia sao rồi? Anh ấy sao rồi? Hẳn là không có gì đáng ngại. Thời gian Lâm Đức bị chôn không lâu, nội tạng chưa bị tổn hại, chỉ là tức giận quá nên ngất đi thôi. Có thể tỉnh lại bất cứ lúc nào. Lan Ngọc này, không ngờ cô còn biết lái xe nữa đấy. Đúng là khiến người ta bất ngờ mà. Tôi nhìn thiếu gia lái xe rồi lén học được đấy. Chỉ nhìn thôi mà học được sao? Tôi với chị tôi từng lén lái 2 lần rồi đó. Con nói cái gì? Con và chị con từng lén lái xe sao? Sao ta lại không biết chuyện này thế hả? Sư nương, sao lúc nào người cũng đánh con vậy? Lan Ngọc, ta hỏi con. Lâm Đức, tỉnh rồi. Thiếu gia ơi. Thiếu gia. Sư phụ. Lan Ngọc, tôi hỏi cô và Ngọc Ánh bị Tam Hiệp nhốt ở đâu? Cô có còn nhớ không? Làm sao tôi nhớ được chứ? Tam Hiệp bắt tôi và tiểu thư đổi quần áo, còn nhét đầu vào miệng hai chúng tôi, rồi còn trụm đầu hai chúng tôi lại. Tôi nào còn phân biệt được phương hướng nữa. Sư phụ. Anh Hồ Sinh, Tam Hiệp có từng xuất hiện ở khu mộ không? Không có, nhưng gần quanh khu mộ có kẻ khả nghi. Anh và đại phu đều cho rằng đó là người của Tam Hiệp. Được, vậy làm phiền anh. Đề nghị Cục Cảnh sát Thiên Tân dốc toàn lực hỗ trợ, liên tục tìm kiếm, nhất định phải tìm cho ra hang ổ của Tam Hiệp. Còn một chuyện nữa, nơi này cần có thêm lực lượng cảnh sát. Chỉ cần có hành tung của Tam Hiệp, lập tức thông báo. Yên tâm đi, giờ anh sẽ đi làm, em lo tĩnh dưỡng đi. Lan Ngọc. Anh Lâm Đức, không phải, thiếu gia. Tôi với cô cùng đi tìm căn nhà đó. Cô còn nhớ hình dáng bên ngoài của nó không? Em nhớ, nếu như nhìn thấy nó, em chắc chắn sẽ nhận ra ngay. Được. Sư phụ, trước khi bên cảnh sát đến, ở đây vẫn phải làm phiền mọi người trông chừng. Được rồi, đi thôi. Không được, Lâm Đức, tâm trạng bây giờ của con đang hơi mất khống chế. Con còn nhớ lời ta từng nói không? Đứng trước chuyện lớn, cần phải bình tĩnh. Đừng để lòng mình trở nên rối loạn. Con không có loạn. Sư phụ, lúc con bị Tam Hiệp chôn sống, Ngọc Ánh cũng đang ở ngay đó. Cô ấy nghe thấy hết mọi thứ. Cô ấy mà nghĩ rằng là con đã mất trong tay Tam Hiệp. Tính cách Ngọc Ánh thế nào người biết đó.
Con sợ cô ấy sẽ làm điều gì đó ngốc nghếch. Phân tích như vậy cũng đúng ha. Được rồi, vậy làm theo lời con đi. Ở hiền thì gặp lành. Phim được dịch, thuyết minh. Mong là sẽ không xảy ra chuyện mà con đang lo lắng. Lan Ngọc, đi thôi. Mọi người phân chia công việc xong hết rồi. Thế còn tôi phải làm gì đây? Nên làm gì thì làm đấy đi. Đi thôi. Hình như cô Lan Ngọc đang không vui lắm. Để tôi đi an ủi cô ấy. Tam Hiệp, cậu đã lấy được bản đồ cơ quan rồi. Tại sao còn không bỏ qua cho anh Lâm Đức? Cướp người phụ nữ của tôi, không thể sống. Cậu đúng là tên xấu xa. Tôi cứ xấu xa đấy thì làm sao? Tam Hiệp, tôi cầu xin cậu. Cậu đưa tôi đi tìm anh Lâm Đức đi. Sống phải thấy người, mất phải thấy xác. Cậu đưa tôi đi tìm anh ấy đi. Cậu muốn tôi làm cái gì cũng được. Tôi thật sự không hiểu tại sao trong đầu cô chỉ toàn là Trương Lâm Đức, Trương Lâm Đức, Trương Lâm Đức. Tiểu thư, tôi có thể làm bất cứ việc gì vì cô. Nhưng hôm nay cô lại cầu xin tôi vì anh ta. Tôi không chấp nhận. Nhốt lại. Không có mệnh lệnh của tôi thì không được thả ra ngoài. Anh Lâm Đức. Anh Lâm Đức. Anh, đừng có giận nữa. Đừng giận. Đừng giận nữa. Cái gì? Có chuyện này, tôi không biết có nên nói hay không. Nói. Anh nhìn xem, tiểu thư đang ở ngay trên lầu. Anh đã thích chị ấy bằng đấy năm. Giờ người ta đang ở ngay trên lầu đó, anh cứ xông thẳng vào ngủ, chẳng phải là xong rồi sao? Theo lẽ tự nhiên, trở thành vợ của anh. Tôi là loại thừa nước đục thả câu sao? Không phải, tên Trương Lâm Đức mới làm thế. Ngồi xuống. Tôm thối, tôi hỏi cậu, từ nhỏ đến lớn, cậu đã bao giờ thích cô gái nào chưa? Đương nhiên có rồi. Rồi sao nữa? Rồi cứ thích vậy thôi. Không thử bày tỏ sao? Không có dám. Tôi cũng không dám. Như nhau cả. Tôi nói cậu nghe. Năm tôi 6 tuổi, tôi bán mình để mai táng cha. Đến Hạ gia nhà họ làm việc. Những ngày tháng đó, tôi sống không khác gì chó. Ai nhìn thấy tôi cũng bắt nạt tôi. Chỉ có tiểu thư là đối xử tốt với tôi. Đối diện với một cô gái lương thiện như vậy, cậu có nỡ làm tổn thương cô ấy không? Đương nhiên là không rồi. Nói thật với cậu luôn, mỗi lần tôi nhìn thấy tiểu thư nhà tôi vui cười với tôi, là trong lòng tôi ngọt hơn ăn mật nữa. Cái đấy đương nhiên rồi. Anh Hiệp, nói thế thì tiểu thư gả cho Trương Lâm Đức hẳn là cũng rất hạnh phúc mà. Cô ấy hạnh phúc đâu mà hạnh phúc. Tôi nói thật cho cậu biết, Trương Lâm Đức mà có 100 đồng đại dương, cùng lắm chỉ móc ra 10 đồng mua hoa cho tiểu thư thôi. Còn tôi mà có 100 đồng đại dương, tôi đưa cho cô ấy hết. Chắc chắn rồi, với anh em mà anh còn hết lòng hết dạ, chứ nói chi là tiểu thư, có đúng không? Cho nên tôi muốn có được trái tim của cô ấy, chứ không phải là cơ thể của cô ấy. Sao anh không mang những lời này đi nói trước mặt chị ấy chứ? Chị ấy sẽ cảm động biết bao. Tôi nói thì có tác dụng gì đâu. Nói rồi có giải quyết vấn đề được không? Tôi nói cậu nghe, tôi sẽ đợi tới một ngày tôi làm cho cô ấy vui vẻ thoải mái, cam tâm tình nguyện gả cho tôi. Còn chưa nói xong. Được không? Đi đây. Đi đi. Sao rồi? Anh Lâm Đức còn sống không?
Thiếu phu nhân, vốn dĩ anh Hiệp không có muốn cho chị biết chuyện này đâu. Nhưng mà tôi thấy chị trông đáng thương quá. Chị qua đây đi. Nhìn kìa. Tôi phải xuống đó xem. Chị làm vậy là làm khó tôi rồi. Anh Hiệp vốn đâu có cho chị xuống đó. Chị đứng đây xem thôi là được rồi. Anh Lâm Đức, đôi giày em mua đẹp không? Anh có thích không? Tất nhiên là thích rồi. Chỉ cần là đồ em mua là anh thích hết. Cảm ơn em. Được rồi, coi thế là đủ rồi. Chị nói muốn xem thì cũng xem xong rồi. Bây giờ đã buông bỏ được chưa? Thôi được rồi, chị ở đây đi. Tôi phải đi trước đây. Cục Cảnh sát Tô Giới Pháp Thiên Tân. Lập tức gọi điện cho cục trưởng Lý, nói tôi có việc cần tìm. Vâng. Alo, Cục Cảnh sát Thiên Tân phải không? Lan Ngọc, có phải tòa này không? Không phải. Cô chắc chứ? Em chắc chắn. Em còn nhớ mà. Không thể nào sai được. Chắc chắn không phải ở đây. Tòa nhà kia trông có vẻ khá giống kia. Cô chắc chứ? Nhưng mà tôi nghĩ là tôi cần xem thử bên trong thế nào. Được. Tôi dừng xe nha. Đi thôi. Anh. Sao rồi? Tôi đã làm theo lời anh dặn. Chị ấy đã thấy thi thể giả rồi. Bây giờ thiếu phu nhân đã không còn nghi ngờ gì nữa. Làm tốt lắm. Nhưng mà giờ ánh mắt của thiếu phu nhân dữ lắm, làm tôi chẳng dám vào phòng chị ấy nữa. Không cần lo. Mấy ngày nữa là hết thôi. Đã mấy ngày chị ấy không ăn cơm rồi. Cứ thế cũng không phải là cách. Cái gì cơ? Đã mấy ngày rồi không ăn cơm. Người như que củi rồi. Để tôi đi xem. Ngọc Ánh, nhân lúc còn nóng hãy ăn đi này. Ít nhiều cũng phải ăn chút đi. Nếu không cơ thể không chịu nổi đâu. Lâm Đức, bên các anh sao rồi? Hang ổ của Tam Hiệp rốt cuộc là ở đâu chứ? Em cũng không biết nữa. Mấy căn nhà này căn nào cũng giống nhau, làm em cũng hoang mang theo. Lâm Đức, tôi thấy chúng ta đừng tìm ở đây nữa. Tôi nghĩ Tam Hiệp dẫn theo cả ngựa thì cậu ta không thể dắt đi khắp phố được. Tôi nghĩ cậu ta sẽ không ở đây đâu.
Có lý. Vậy thì Tam Hiệp đó trốn đi đâu được chứ, thiếu gia? Nông thôn. Nông thôn sao? Đúng vậy, ở gần chỗ miếu cổ đó, anh còn nhớ không? Xung quanh có rất nhiều nhà kiểu phương Tây. Phải ha, miếu cổ. Sao tôi lại không nghĩ tới chứ? Lên xe đi. Thật ra cô đâu cần phải khổ sở như vậy làm gì. Tôi tin chắc cô rời xa Trương Lâm Đức sẽ sống càng tốt hơn. Cô cười cái gì? Tôi hỏi cậu, anh Lâm Đức có còn sống không? Tất nhiên là không rồi. Chuyện này cô biết mà. Vẫn muốn lừa tôi hả? Cậu tưởng tôi vẫn còn là con nhóc vừa mới trốn khỏi Thừa Đức và dễ dụ như trước sao? Cậu để tôm thối làm một thi thể giả hòng qua mặt tôi. Gì vậy trời, là sao? Cô dựa vào đâu mà nói đó là thi thể giả? Vậy để tôi nói cho cậu nghe tại sao tôi lại biết. Trên chân của thi thể không có mang tất. Anh Lâm Đức không chỉ mang tất, mà mỗi ngày đều đổi một đôi. Anh Lâm Đức vẫn còn sống. Chỉ dựa vào một bộ đồ tây và một đôi tất mà đã đủ chứng minh Trương Lâm Đức vẫn còn sống sao? Tôi thấy cô thật sự điên rồi. Dù cậu có nói gì đi nữa, tôi vẫn tin vào trực giác của mình. Anh Lâm Đức vẫn còn sống. Cô lấy súng ở đâu ra? Tôi trộm của tôm thối đấy. Bớt nói nhảm lại, lập tức chuẩn bị ngựa cho tôi. Được. Cô đừng kích động. Còn có yêu cầu gì nữa không? Tôi sẽ đáp ứng hết. Lâm Đức, phía trước rẽ trái. Rẽ trái đúng không? Được. Anh chắc không đó? Yên tâm đi, không sai đâu. Có ngựa. Ngọc Ánh. Anh Lâm Đức. Thiếu phu nhân và thiếu gia cuối cùng cũng viên mãn rồi. Tôi cảm thấy mình thật là hạnh phúc. Cô xem, Lâm Đức và cả Ngọc Ánh, bọn họ đúng là trời sinh một cặp. Cô yên tâm đi. Một ngày nào đó cô cũng sẽ tìm được người trời sinh một cặp với cô thôi. Thiếu phu nhân và thiếu gia thật sự bên nhau chẳng dễ dàng gì. Sau này tôi sẽ không làm phiền họ nữa đâu. Sau này tôi sẽ thật hiểu chuyện. Chỉ cần nhìn thấy thiếu gia Lâm Đức hạnh phúc, tôi cũng cảm thấy vui rồi. Cậu Trương, lần này tôi đến đây là để nói với cậu một chuyện quan trọng. Moliko là quả phụ của hội trưởng Trương nhà các vị. Sao lại đột nhiên nhắc đến cô ta chứ? Cô ta đã đệ đơn kháng cáo lên tòa án. Theo tôi được biết, đơn tố cáo cô ta của anh Phan An hình như vẫn chưa được hủy bỏ. Cô ta vẫn còn là nghi phạm bị truy nã của Cục Cảnh sát Thiên Tân đúng chứ? Là một tội phạm bỏ trốn. Tôi nghĩ cô ta không có quyền tố cáo tôi. Cậu Trương, lãnh sự quán Nhật Bản và Bộ Ngoại giao cùng với tòa thị chính Thiên Tân đều đã đề xuất can thiệp. Bọn họ xác nhận thân phận kiều bào Nhật Bản của Moliko nhưng phủ nhận thân phận gián điệp của cô ta. Còn về vụ án mạng, bởi vì nó xảy ra ở Phụng Thiên, Mãn Châu, vậy nên càng không thể nào truy cứu được. Dù sao thì bây giờ Mãn Châu vẫn đang thuộc về nước ngoài. Tôi nói anh này,
Anh đừng có ép văn nhân phải nói bậy nha. 3 tỉnh Đông Bắc trước nay vẫn luôn là của Trung Quốc. Không tranh cãi chuyện này. Tóm lại là bây giờ, tòa thị chính Thiên Tân đã hủy bỏ lệnh truy nã cô ta rồi. Hủy bỏ rồi. Vậy khác nào coi như không có chuyện gì. Cho dù có chuyện thì cũng chẳng làm được gì. Lãnh sự quán Nhật đã xác nhận Moliko là tham tán văn hóa của bọn họ. Cũng có nghĩa cô ta là nhân viên của Bộ Ngoại giao, có quyền miễn trừ ngoại giao. Cảnh sát Trung Quốc không có quyền bắt giữ, càng không có quyền xét xử. Cậu Trương, hôm nay tôi tới đây là vì có một chuyện vô cùng quan trọng phải nói với cậu. Moliko là quả phụ của hội trưởng Trương nhà các vị. Cô ta đã đưa ra một bản di chúc mà cha cậu để lại. Di chúc sao? Anh Lâm Đức, anh có biết không? Chưa từng nghe qua. Chưa từng nghe qua không đồng nghĩa với không có. Tòa án đã mời các chuyên gia chữ viết về, tiến hành giám định so sánh, chứng minh nét chữ được ghi trên bản di chúc này là thật. Rồi sao? Bản di chúc này cũng rất đơn giản, chỉ là yêu cầu toàn bộ số tài sản do hội trưởng Trương đứng tên, bao gồm trên mặt đất lẫn dưới mặt đất, tất cả đều do Moliko thừa kế. Di chúc thật sự viết như vậy hả? Không phải chưa từng thấy người mặt dày, nhưng mặt dày đến mức độ này thì đúng là lần đầu. Đại thiếu gia là con trai của lão gia. Xưa nay con trai ruột thừa kế tài sản, nào có chuyện vợ kế mà độc chiếm tài sản được chứ? Không thấy nghịch lý hả? Tôi thật muốn cho cô ta một chưởng để thay trời hành đạo. Cậu Trương, chiều ngày mai tòa sẽ thẩm tra xử lý tại tòa án đặc biệt. Mong rằng ngày mai cậu sẽ có mặt đúng giờ. Còn tại sao lại là tôi đến đưa chắt hầu tòa? Là để cho thấy chúng tôi cũng rất coi trọng vụ việc này. Dù sao thì nếu như tòa án phán quyết di chúc có hiệu lực cho Moliko, vậy thì đống bảo vật trước đây cậu tặng cho chính phủ dân quốc cũng chỉ đành. Cậu hiểu ý tôi chứ? Tới rồi, xe tới rồi kia. Lùi ra sau đi, đừng có chen lấn. Đừng có chen lấn. Đừng chen lên trước nữa. Xin cô hãy nhìn bên này. Coi cái nét kia, đáng tự hào lắm sao? Cơ mà, Lâm Đức, sao vẫn chưa tới nữa vậy? Đúng thế. Cảnh sát trưởng Hồ. Cảnh sát trưởng Hồ, vụ án này thật sự có hơi nan giải. Cậu cứ bình tĩnh. Tất cả chúng tôi tin tưởng cậu. Vất vả rồi. Thế này đi, Lâm Đức vẫn chưa tới, mọi người vào trong trước, tôi ở đây đợi Lâm Đức. Được nào, luật sư mời. Lui ra sau. Đừng chen lên trước nữa. Làm cái quái gì vậy? Tôi xin lỗi cái gì? Có mắt không hả? Tôi thật sự xin lỗi. Đứng lên, không thương lượng được sao? Tránh ra đi. Anh Lâm Đức, chúng ta phải nhanh chóng đến tòa án, nếu không sẽ không kịp. Anh biết, mà em xem, đường bị chặn rồi. Hay là để em đi nói chuyện với họ? Đợi đã. Chuyện này hẳn đã được sắp xếp. Em nhìn xem. Bám chắc vào. Lái xe kiểu gì thế?
Nói cho anh biết, chuyện này chưa xong đâu. Cho tôi một câu trả lời. Tôi không tha cho anh đâu. Biết tôi là ai không? Đứng dậy. Đừng lo chuyện bao đồng. Đừng có nhiều chuyện. Biến đi. Anh bám chắc vào. Tránh ra. Làm gì vậy? Tránh ra. Đi mau đi. Tôi nói cho anh biết. Tránh ra. Chỉ có một cách thôi. Đưa tiền đây. Nhanh lên. Tránh ra. Làm gì vậy? Hắn đánh tôi. Đi nhanh đi. Giải tán đi. Mau đi đi. Đừng chặn đường nữa. Giải tán. Cuối cùng cũng giải quyết được rồi. Đừng nhìn nữa. Không kịp rồi. Chúng ta mau qua đó thôi. Tòa án Thiên Tân. Cảnh sát trưởng Hồ, sao họ vẫn chưa đến? Thẩm phán, bồi thẩm đoàn đã có mặt hết rồi. Phải. Tôi cũng đang sốt ruột lắm. Giấy phán quyết. Anh Trương, cá nhân tôi rất thông cảm và cảm nhận được tâm trạng hiện tại của anh. Nhưng luật pháp không phải là trò đùa. Nếu đã phán quyết thì phải có hiệu lực. Còn những lời khác của thẩm phán lúc nãy có thể làm mọi người ở đó tức giận. Lúc mấy người bọn họ tức giận rời đi, các anh còn chưa biết phán quyết cuối cùng của tòa án mà. Nói đi. Do anh Trương không đến tòa án đúng giờ, thẩm phán cho rằng anh khinh thường tòa án. Vì vậy, phiên tòa đã được thực hiện khi anh vắng mặt. Theo phán quyết của thẩm phán và bồi thẩm đoàn, di chúc do Moliko đưa ra là có thật và hợp lệ. Bây giờ, cô Moliko là người thừa kế hợp pháp duy nhất toàn bộ tài sản của Trương gia, bao gồm cả trên và dưới mặt đất. Đương nhiên cũng bao gồm tòa biệt thự này. Theo yêu cầu của bên công tố, mong anh Trương nhanh chóng dọn khỏi ngôi nhà này. Chủ nhân mới của ngôi nhà này muốn dùng nó cho mục đích khác. Anh Trương này, theo phán quyết của thẩm phán thì tất cả những bảo vật anh tặng cho chính phủ trước đây, chúng tôi đều đưa cho cô Moliko. Giấy chứng nhận quyên góp được cấp cho anh trước đó, phiền anh hoàn trả lại đủ. Còn giấy phán quyết của tòa án, họ bảo tôi chuyển cho anh. Cảm ơn. Quay về rồi. Người bạn cũ. Mặc dù bị chuyển đi nhiều lần, trải qua nhiều khó khăn hoạn nạn, vậy mà cậu vẫn còn nguyên vẹn. Cuối cùng cậu cũng về. Moliko, đây thực sự là một phép màu đấy. Thầy ơi! Thầy ơi! Theo lệnh của thầy, em đã đàm phán với Cục Cảnh sát Thiên Tân. Cảnh sát được cử đến khu mộ đã hoàn toàn rút lui. Chúng ta có thể hành động bất cứ lúc nào.
Cuối cùng chúng ta cũng đợi được đến ngày này rồi. Thực ra, cậu nên cân nhắc về nó sớm hơn. Cân nhắc cái gì? Đừng nói đến những quan chức này nữa. Bây giờ bộ máy chính phủ quốc gia đã mục nát rồi. Về đối nội, họ chỉ biết tấn công những đảng chính trị khác, trừ khử những kẻ bất đồng quan điểm, châm ngòi nội chiến. Về đối ngoại thì yếu đuối và bất lực, cứ từng bước lùi lại. Nói cách khác, muốn chống ngoại xâm thì dân ta phải đồng lòng. Vì vậy, sao có thể trông chờ họ đắc tội với người Nhật vào lúc này chứ? Đúng vậy. Thật ra chúng tôi cũng chưa nghĩ tới những điều mà thầy nói. Giờ đây có quá ít người được như cục trưởng Tôn. Còn một chuyện nữa, người của chúng tôi vừa truyền tin tới. Cảnh sát canh giữ Moliko đã rút lui rồi. Thầy Đường, chuyện sau này trông cậy vào thầy. Yên tâm, người của chúng tôi đã sắp xếp cho dân làng gần đó theo dõi rồi. Có tin tức gì sẽ nhanh biết thôi. Đến lúc đó tôi sẽ lập tức thông báo cho cậu. Vậy thì tốt quá. Đúng rồi, còn một chuyện nữa. Trước khi hai người gặp lại người đó, nhất định phải chuẩn bị đầy đủ. Thầy yên tâm đi. Hóa ra là cậu Trương và cảnh sát trưởng Hồ. Nửa đêm nửa hôm chạy đến chỗ tôi. Có việc gì vậy? Đừng khách sáo thế. Tôi đã không còn là cảnh sát trưởng từ lâu rồi. Ngồi đây đi. Được. Mời nói. Nếu chúng ta đều biết nhau, trước mặt người thông minh không nói dối. Hôm nay chúng tôi đến đây chỉ muốn hỏi thôi. Rốt cuộc anh lấy của người Nhật bao nhiêu tiền? Tôi lấy tiền của người Nhật. Ai nói vậy? Làm sao tôi có thể nhận tiền của người Nhật chứ? Hơn nữa, dù tôi có muốn họ cũng không cho. Anh thấy có phải không? Ngài thẩm phán, từ lúc tôi nhận được giấy triệu tập đến lúc phiên tòa diễn ra, chỉ cách vài tiếng thôi. Tôi là bị cáo. Tôi còn không kịp chuẩn bị tài liệu nữa. Chưa kể tôi phải tìm luật sư. Còn có những thứ kỳ lạ hơn nữa. Ngài không hỏi lý do, không nghe lời bào chữa, mà trực tiếp ra phán quyết. Tôi là bị cáo. Tôi không biết nội dung của bản cáo trạng. Ngoài ra tôi còn chưa từng thấy bằng chứng di chúc do bên công tố cung cấp chuyện này. Mời anh đưa ra lời giải thích. Được thôi. Nếu cậu Trương đã nói như vậy, vậy thì tôi cũng không giấu nữa. Vụ án này của cậu là do cấp trên áp lực xuống, yêu cầu xét xử nhanh. Lúc đầu tôi cũng thắc mắc, nhưng rồi tôi dần hiểu ra, đó là áp lực từ người Nhật. Mọi người đều biết, bây giờ người mà chính phủ của chúng ta sợ nhất là ai? Hiệp định Đường Cô. Làm sao có thể ký một điều khoản nhục nước, mất chủ quyền như vậy? Điều đó còn chưa rõ sao? Bọn họ sợ người Nhật. Cho nên toàn bộ vụ án của các cậu đã được định đoạt trước. Các cậu chắc chắn sẽ thua. Vậy chúng tôi còn cần luật pháp để làm gì? Có còn tác dụng không? Không có. Không có luật pháp, không có chính sách, không có gì cả. Ngài thẩm phán, đừng gọi tôi là thẩm phán. Tôi chỉ là một tượng gỗ, một con rối. Tôi biết cậu Trương đây chịu thiệt thòi. Thông thường mà nói, vụ án về di chúc phải xét xử từ 3 đến 5 năm thì mới đưa ra phán quyết được. Nửa ngày là đã phán quyết rồi. Đó không phải là điều vô lý sao? Cái gì mà bồi thẩm đoàn, chuyên gia giám định, tất cả chỉ là diễn thôi. Ai cũng hiểu, nhưng ai cũng đang giả ngu. Làm sao đây? Nếu đổi thêm một tốp người nữa thì kết quả không phải vẫn như vậy sao? Vậy tại sao mang bảo vật tôi tặng cho chính phủ trực tiếp trao cho Moliko? Đó là do thị trưởng trực tiếp ra mệnh lệnh qua điện thoại, phải hoàn trả lại bảo vật cho người Nhật ngay lập tức. Ở phiên trường xét xử không chỉ có người của chính phủ, mà còn có phó tổng lãnh sự quán. Ngoài ra còn có đại diện của quân đội Kanto Nhật Bản tại Đường Cô. Những bảo vật đó là do chúng tôi vất vả. Bảo vật là của người Nhật. Cậu Trương, bảo vật là của ai?
Không phải cậu hay tôi có thể quyết định. Sở dĩ nói bảo vật là của người Nhật là vì dựa vào tên của người gửi tài sản vào ngân hàng hoàng gia để quyết định. Tên của người gửi tài sản sao? Người đứng tên gần đây nhất là Okada Moriko. Vì vậy, bảo vật là của người Nhật là điều tất nhiên, không ai có thể thay đổi được. Mặc dù trước đây, bảo vật này có thể là của cha cậu, nhưng bây giờ đã thay đổi rồi. Trong luật, chỉ công nhận chủ nhân của bảo vật. Làm sao để lật án? Lật án sao? Vụ án này của các cậu còn có thể lật lại sao? Các cậu có biết mình đang kiện ai không? Đối phương là người Nhật đó. Dù các anh có nhiều tiền hơn, nhưng người Nhật đã nắm quyền cuộc chơi này. Là thế này phải không? Nếu muốn xét xử lại vụ án này, cũng không phải là không thể, trừ khi cậu đưa ra bằng chứng vô cùng thuyết phục. Cho dù tôi có đánh cược trước thẩm phán này, tôi cũng sẽ lật lại vụ án của các cậu. Dù sao tôi cũng là người Trung Quốc, sao có thể không đứng về phía đồng bào chứ? Cảnh sát trưởng Hồ, cậu thấy có phải không? Vậy anh xem cái này đi, xem có được không? Di chúc thật của cha tôi. Di chúc thật sao? Chứng cứ này có thể có ích. Tôi thấy thế này. Di chúc tạm thời cứ để ở chỗ tôi. Các cậu quay về soạn thảo hồ sơ khiếu nại cùng với luật sư ngay lập tức. Ngày mai, bảo luật sư mang đến tòa, giao trực tiếp cho tôi. Tòa án sẽ lập tức khởi tố. Ngài thẩm phán, cảm ơn nhiều. Không cần khách sáo đâu. Các cậu nhanh chóng trở về chuẩn bị tài liệu đi. Nhớ kỹ, tranh thủ từng phút từng giây. Chúc các cậu ở lần kiện này chiến thắng người Nhật, làm nở mày nở mặt người Trung Quốc chúng ta. Trông cậy vào anh. Thầy ơi, vào đi. Thầy ơi, có thay đổi. Thư ký của thị trưởng, phó chánh án tòa án vừa gọi điện thoại đến. Chúng ta đã trả đủ số tiền mà họ muốn rồi. Còn muốn gì nữa? Công ty Đại Trúc cũng đâu phải nhà máy in tiền. Tối nay, Trương Lâm Đức đi gặp ngài thẩm phán. Hắn đi gặp thẩm phán sao? Hắn đưa ra di chúc thật của Trương Thế Sơn. Di chúc thật, cô đã từng thấy chưa? Chưa từng. Nhưng em tin đó là thật. Chắc là sau khi em bị bại lộ, Trương Thế Sơn viết cho Trương Lâm Đức. Di chúc thật đang ở đâu? Trong tay ngài thẩm phán. Lấy về đi. Phải lập tức mang về đây. Nhưng họ đã đòi thêm rất nhiều tiền. Một con số khổng lồ. Làm sao đây? Nên đưa hay là không đưa? Ngọc Ánh, em gọi cho luật sư ngay đi. Mời anh ấy tới ngay. Được. Đừng dùng điện thoại đó. Dùng cái trên lầu, cẩn thận bị nghe lén. Bà đi cùng đi. Sư phụ, tình hình bây giờ thế nào? Người của Cục Cảnh sát Thiên Tân đều rút lui. Rút lui sao? Cục phó và cảnh sát trưởng của họ đều bị đổi hết. Chuyện gì đây? Đây là điểm báo. Bọn họ muốn chơi một ván, được ăn cả ngã về không? Ta có một linh cảm xấu. Lần này không còn là phong ba bão táp nữa, mà là trời đất sụp đổ. Bây giờ chúng ta yếu thế, chỉ còn lại bảo vật ở khu mộ là chưa bị bọn chúng cướp đi.
Cho dù chỉ có chúng ta biết cách mở những cơ quan đó ra, nhưng mà lỡ như bọn chúng dùng thủ đoạn bằng môn tà đạo gì đó cưỡng ép mở cửa kho bảo vật, lúc đó thật sự muốn khóc thì cũng không ra nước mắt đâu. Hơn nữa, câu nói đó của hội trưởng Trưng, ưu tiên bảo vệ bảo vật, ta nhớ rất rõ. Giờ đây hội trưởng đã không còn nữa. Nhiệm vụ bảo vệ bảo vật này do ta và con gánh vác. Nhất định không thể để Inuka lấy bảo vật đi. Phải, sư phụ nói đúng lắm. Cho nên con đã nhờ anh Hồ Sinh mời thầy Đường đến đây để cùng thương lượng chuyện này. Thầy Đường sao? Con đang nhắc đến thầy Đường, cái người thuộc Đảng Cộng sản đúng không? Đúng vậy. Rất đáng tin cậy, là lực lượng đáng tin để dựa vào. Thầy ơi, về rồi sao? Muộn thế này rồi, sao thầy vẫn chưa ngủ mà còn ở đây? Tôi lo cho cô, nên ở đây đợi cô. Cảm ơn thầy. Sao rồi, thành công chứ? Tốt quá rồi. Không hổ danh là học trò của ta. Sáng ngày mai chúng ta tranh thủ đến khu mộ đi. Thầy ơi, vì bản đồ là giả nên đến bây giờ chúng ta vẫn chưa tìm ra cách mở kho bảo vật. Thời gian không còn kịp nữa rồi. Trương Lâm Đức bây giờ là một con thú bị mắc kẹt. Có thể bản đồ thực sự nằm trong tay hắn. Có lẽ hắn biết cách mở kho bảo vật. Ngày mai chúng ta sẽ đến khu mộ tìm mọi cách để mở kho bảo vật. Không lấy được bảo vật thì không rút lui. Vâng, vất vả rồi, vào trong đi. Xem anh đưa ai về này, thầy Đường. Xin chào, cảm ơn. Giới thiệu với thầy, đây là sư phụ của tôi, Đại Phu. Sư phụ, đây là thầy Đường mà con nhắc đến. Nghe danh đã lâu. Nào, mời ngồi, mời. Ngồi đi. Trên đường đi, Hồ Sinh đã kể với tôi rồi. Có thể nói cho tôi biết kho bảo vật dưới khu mộ rốt cuộc có bao nhiêu món không? Cái này thì Lâm Đức biết rõ nhất. Lâm Đức, theo ghi chép của cha tôi, bao gồm đồ giả và đồ thật của Viên Minh Viên và cả Cố Cung, chắc là hơn 300 món. Hơn 300 món, đúng. Cũng khá nhiều đấy. Thảo nào người Nhật muốn có được chúng đến phát điên. Lâm Đức, vậy cậu có thể phân biệt được món nào là thật, món nào là giả không? Có thể. Cha tôi đã để lại sách hướng dẫn giám định nên có thể phân biệt được. Anh Đường, có kế sách nào không? Tôi có ý tưởng đại khái rồi. Cụ thể thì chúng ta phải thương lượng đã. Được, thầy nói đi. Cái này, anh Hiệp, sao rồi? Trong rừng không có ai, cảnh sát cũng rút lui hết rồi. Anh Hiệp, tôi nghĩ đây là thời cơ tốt nhất. Anh nghĩ xem, các anh em đều nghèo rất mồng tơi, tiền trong tay anh cũng chẳng còn bao nhiêu. Nếu chúng ta còn không làm nữa là phải giải tán các anh em đấy. Phần mộ của Trương Thế Sơn
Xe ngựa của Tam Hiệp đến rồi. Moliko, thưa thầy, phát hiện xe ngựa của Tam Hiệp. Chúng ta qua đó xem sao. Vâng. Xe ngựa của Tam Hiệp. Thầy ơi, phải làm sao đây? Qua đó xem đi. Thật tốt quá. Đừng di chuyển lung tung. Phim được Cẩn thận đấy, không biết mũi tên bay từ đâu ra đâu. Không dám nói chuyện luôn. Kiên cố thật đó. Anh Hiệp, cánh cửa này lớn hơn nhiều so với cửa vừa rồi. Chất lượng cánh cửa này cũng tốt đấy. Trong đây chắc chắn có bảo vật. Cánh cửa này chắc là không mở được. Có đập nó cũng mở không được. Như này đi, dùng thuốc nổ cho nổ mạnh lên. Được, gấp đôi thuốc nổ. Cài xong thì chạy đi, chú ý đấy. Lại đây. Không ổn rồi, nhanh lên. Vâng, thưa thầy. Xông lên. Anh Hiệp, lên đi. Cảm ơn người anh em. Lên đi. Thầy ơi. Không sao. Đi thôi. Cho thêm thuốc nổ. Cho nổ đi. Cho nổ tiếp đi. Rõ. Thật kiên cố. Là ngài Inuka đây mà. Ngài thật lợi hại. Chúng tôi vừa đến đây thì ngài đã đến theo rồi. Bái phục. Tại sao cậu lại sử dụng thuốc nổ? Cậu có biết hậu quả của chuyện này không?
Lỡ làm hại đến bảo vật bên trong thì sao? Tôi không quản được nhiều như vậy. Mở cửa kho bảo vật chậm một ngày thì các anh em tôi phải hết gió trời mà sống đấy. Làm hỏng vài món bảo vật có là gì đâu chứ. Cho dù có hy sinh vài huynh đệ, tôi cũng sẵn lòng. Được, rất có khí phách. Hôm nay, cho dù hy sinh vài anh em, cũng phải mở được cửa kho bảo vật này. Điều đó là tất nhiên. Nhưng mà, về điều kiện, thì chúng ta phải bổ sung một chút. Ngài xem đi, nếu anh em tôi mở cửa kho bảo vật, vậy thì chỉ có thể chia cho ngài 2 hoặc 3 phần bảo vật thôi. Như vậy đi, chia cho ngài 5 phần, không thể nhiều hơn nữa. Như vậy là nghĩa khí lắm rồi. Nếu ngài đồng ý, thì hoàn thành giao dịch ngay. Nếu tôi không đồng ý thì sao? Inuka, tôi nể mặt lắm rồi, đừng có như thế chứ. Thấy chưa, tôi nói cho anh biết, tôi không còn là tam hiệp ngày trước nữa. Thấy rồi chứ. Bây giờ tôi có súng, có người, tôi sợ anh sao? Vẫn muốn ra lệnh. Được đấy. Quay về công ty đại trúc của anh đi. Ở đây, tôi vẫn có thể ra lệnh. Đây là bản đồ giải mã cơ quan mà cậu đưa cho tôi. Hãy bảo anh em của cậu làm theo dấu hiệu trên này. Mở cánh cửa này đi. Không được, ngài Inuka, đây là bản đồ giả. Tôi biết. Tôi sẽ chờ xem. Hàng thứ nhất, ô thứ 6. Tiếp đi. Hàng thứ 3, ô thứ 7. Hàng thứ nhất từ dưới lên, ô thứ 4. Hàng thứ 2, ô thứ nhất. Ai không làm theo thì xử bắn hết. Ngài Inuka, tôi thật sự không biết. Tôi đã nói rồi, cơ quan này rồi cũng có lúc giải hết. Tam hiệp, cậu tự lên đi. Không phải chứ. Nhanh lên. Thầy ơi! Thầy Inuka! Thầy Inuka! Thầy có nghe thấy không? Thầy Inuka! Thầy ơi! Thầy ơi!
Ngài Inuka, chuyện của chúng ta khi nào quay về thì thương lượng lại, nhưng điều quan trọng nhất vẫn là lấy được bảo vật, đúng không? Bảo vật ở đâu? Bảo vật? Là đây sao? Sao các người lại ở đây? Tất nhiên là chúng tôi ở đây rồi. Đây mới là nơi cất giấu bảo vật thực sự của Trương gia. Nói thẳng với các người, nơi cất giấu bảo vật của Trương gia được chia thành 2 nơi để đảm bảo an toàn. Còn một lối đi khác thông lên mặt đất. Những bảo vật này nên thuộc về Moliko, thuộc về đế quốc Nhật Bản. Di chúc này không chỉ có chữ ký của cha tôi, mà còn có chữ ký của hội đua ngựa và luật sư. Bản của thẩm phán chỉ là bản được sao chép lại. Chúng tôi dùng để thăm dò xem các người có phải cùng một phe không. Vậy thì sao? Các người muốn gì? Đương nhiên là ăn miếng trả miếng. Nợ máu phải trả bằng máu. Tôi nói cho các anh biết, các anh đừng manh động. Nhiều người vậy mà bắt nạt một người sao? Các anh nghe đây, tôi không phải cùng phe với Inuka đâu. Tất cả đều là do Inuka làm đó. Nhìn cái gì mà nhìn? Tôi không cần bảo vật nữa, tôi đi trước đây. Trương Lâm Đức, ra ngoài kiểu gì? Cậu nghĩ hôm nay cậu có thể sống sót thoát ra sao? Tiểu thư, chúng ta đã biết nhau nhiều năm rồi. Tam hiệp không có công lao thì cũng có khổ lao mà. Tôi cầu xin cô, tôi xin tiểu thư, cô tha cho tôi một con đường sống đi. Tôi thực sự không ngờ cậu lại thành bộ dạng như bây giờ. Với những việc mà cậu làm thì đây là báo ứng cậu nên nhận. Đúng, tôi sai rồi, tôi sai rồi. Tiểu thư, được ra đi dưới tay cô. Tôi cũng mãn nguyện rồi. Trương Lâm Đức, Hà Ngọc Ánh, nếu hôm nay tôi không ra khỏi đây, tôi có một yêu cầu. Cậu có thể cho tôi nhìn thấy bảo vật không? Cảm ơn. Bảo vật. Bảo vật của đế quốc Nhật Bản. Tôi sẽ không bao giờ gặp lại các cậu nữa.
Cho phép tôi được tạ tội với Thiên Hoàng theo cách của một quân nhân Nhật Bản. Được rồi mọi người, mau ra khỏi đây đi, nơi này sắp nổ tung rồi. Chúng ta mau đi thôi. May là bảo vật quốc gia đã được chúng ta chuyển đến nơi an toàn rồi. Đi thôi. Chúng ta đi. Nhanh lên. Mau lên đi. Mau lên. Chạy mau. Thầy ơi,